Để kiếm được tiền trên nền tảng YouTube, bạn sẽ cần rất nhiều video và đôi khi là một chút may mắn nữa. Tuy nhiên, để đạt được 1.000 lượt đăng ký và 4.000 giờ xem để bật được tính năng kiếm tiền trên YouTube thì bạn chỉ cần duy nhất một video mà thôi. Hôm nay mình sẽ tiết lộ cho các bạn từng bước một để làm video đó. Cùng mình khám phá nha. Đầu tiên, trước khi bắt tay vào làm video YouTube, các bạn hãy nhớ giùm mình là YouTube là một ngành cạnh tranh ý tưởng, cho nên việc các bạn có camera xịn, có micro xịn hay có background xịn nó không quá ảnh hưởng nhiều nếu mà ý tưởng của bạn không xịn. Nhớ nha, chúng ta phải có ý tưởng xịn trước khi bắt đầu quay phim, bắt đầu làm bất cứ một cái hành động gì khác. Cho nên cái hành động đầu tiên của bạn là phải cần tìm ra một ý tưởng hoặc là một nhóm những ý tưởng mà các bạn có thể sử dụng được. Bằng cách nào? Bây giờ mình sẽ chỉ luôn. Đầu tiên các bạn hãy dành ra 30 phút đến 1 tiếng mỗi ngày. Các bạn ngồi lướt cái trang chủ hoặc những cái trang bạn yêu thích để tìm ra ít nhất là 25 tới 50 cái ý tưởng mỗi giờ. Các bạn chỉ cần ngồi khoảng 1 hoặc 2 giờ mỗi ngày là các bạn đã có khoảng 25 đến 50 ý tưởng rồi. Và cái mẹo mà mình sử dụng ở đây là mình sẽ tìm những cái kênh mà đối thủ, những cái kênh mình yêu thích, mình ấn nút chuông, ấn đăng ký, và để mỗi khi mà họ ra video mới mình sẽ biết được ý tưởng video của họ là gì. Mình sẽ tổng hợp trong một cái file, thành một cái file Excel và nó sẽ có dạng như thế này. Mình sẽ để trên màn hình cho các bạn cùng coi ha. Và có một điều lưu ý ở đây nè, các bạn không nên sử dụng AI nha, không nên sử dụng trí tuệ nhân tạo ở giai đoạn này. Tại sao? Tại vì á, thực tế khi mà các bạn xây dựng ý tưởng ra là các bạn xây dựng ý tưởng dành cho khán giả của kênh của bạn. Nếu các bạn sử dụng AI thì AI sẽ không thể nào hiểu được khán giả của bạn muốn gì và bạn muốn truyền đạt điều gì, bạn muốn chia sẻ điều gì cho cái tệp khán giả mà bạn đang muốn xây dựng. Cho nên ở khúc này cực kỳ quan trọng, nhớ giúp mình, hãy viết ra những ý tưởng mà bạn mong muốn dựa trên những cái đề xuất, những gợi ý từ những cái đối thủ, những người làm chung chủ đề với mình vào một cái file. Không sử dụng AI, không sử dụng trí tuệ nhân tạo. Ok nha, đây là bước đầu tiên. Kỹ nha, cái bước này các bạn phải làm thật kỹ, nếu không là những bước sau là sẽ hư hết đó. Ok. Tiếp theo khi là bạn đã lọc được, khi bạn đã viết ra được một cái cơ số ý tưởng 25 đến 50 ý tưởng mỗi giờ thì bạn đã có một cái dữ liệu ý tưởng rất là dày rồi. Bây giờ công việc tiếp theo là bạn sẽ cần tìm được cái ngách từ những cái ý tưởng đó bằng cách là giống như các bạn tưởng tượng cái hình ảnh, cái hình tượng để dễ ha. Các bạn sẽ bỏ tất cả cái ý tưởng vào trong một cái phễu, một cái gì đó, các bạn lọc ra cái ngách cuối cùng để các bạn có thể sử dụng và làm được video. Thì cách làm ở đây là các bạn sẽ tìm những cái điểm chung, những cái điểm giao thoa những ý tưởng đó. Ví dụ bạn lấy một xíu cái ý tưởng A, một xíu cái ý tưởng B, một xíu ý tưởng C và bạn giao thoa những cái đó lại, bạn là cái ngách của bạn. Ví dụ rất đơn giản để các bạn hiểu đi. Ví dụ làm về kiếm tiền online là một cái chủ đề lớn, thì trong kiếm tiền online nó có là xây dựng thương hiệu cá nhân, rồi bán khóa học, ví dụ vậy, hoặc là đạp xe để mà tạo ra cái doanh thu quảng cáo này kia kiếm tiền. Thì cái ý tưởng của bạn có thể giao thoa giữa ba cái đó. Ví dụ thay vì tôi không bán khóa học, thay vì tôi không đạp xe, và thay vì tôi không xây dựng thương hiệu cá nhân, tôi làm tiếp thị liên kết chẳng hạn, ví dụ vậy. Thì cái ý tưởng của bạn cũng là kiếm tiền online, cũng là kinh doanh online, nhưng mà một hình thức khác so với cái ban đầu. Còn khi mà chúng ta chọn cái ý tưởng ban đầu là kinh doanh online, kiếm tiền online, thì cái ý tưởng nó quá lớn đi, rất nhiều sự cạnh tranh. Khi bạn đã tìm được cái ngách riêng của bạn từ những cái ý tưởng của những đối thủ, những cái người mà bạn yêu thích, thì có nghĩa là bạn không có sự cạnh tranh nào và video của bạn sẽ dễ lên viral hơn so với bình thường. Nhớ nha, cái điều này cực kỳ quan trọng, tại vì cái phần mà lọc ý tưởng nè, cái phần tổng hợp ý tưởng nè và lọc ý tưởng nó chiếm gần như là một nửa thời gian làm video của mình luôn á. Cho nên bước này mình khuyên các bạn là phải dành nhiều thời gian cho nó và lọc thật kỹ. Tại khi mà các bạn đã có được cái ý tưởng rồi thì cái ý tưởng nó sẽ theo bạn xuyên suốt trong quá trình làm video, bạn không đổi được nữa. Có đổi hay không này các bạn chỉ đổi khúc này thôi. Còn nếu khúc này các bạn làm không có đúng hoặc không có phù hợp á, thì toàn bộ cái quá trình mà quay phim, dựng phim, biên tập phía sau là coi như đổ sông đổ bể. Tại vì người xem không có quan tâm video của bạn, video của bạn không mang lại giá trị, và đôi khi là thuật toán YouTube nó không đẩy video của bạn lên với người xem mà bạn mong muốn. Nên kỹ ha, cố gắng chậm lại phần lúc này nè, các bạn hãy ngồi xuống và lọc được cái ý tưởng, tìm được cái ngách để mình phát triển cái cây nha. Bước tiếp theo các bạn sẽ cần một thứ được gọi là phương trình giá trị. Thì phương trình giá trị là gì? Bây giờ các bạn sẽ cùng nhìn lên màn hình và mình sẽ giải thích từng cái trong cái phương trình giá trị này và cách các bạn áp dụng nó để viết cái tiêu đề cho cái ý tưởng video của chúng ta nha. Rồi ok, đầu tiên là phương trình giá trị này sẽ gồm có hai phần, phần tử và phần mẫu. Phần tử ở đây là tử số là màu xanh đây nè, màu xanh, và phần mẫu số là phần màu đỏ. Thì nguyên tắc á, phần màu xanh sẽ là giá trị càng cao càng tốt, và phần màu đỏ giá trị càng thấp càng tốt. Thì kết quả mong muốn ở đây có nghĩa là ví dụ tôi muốn có 1.000 lượt đăng ký, tôi muốn kiếm được 20 triệu một tháng, tôi muốn kiếm được 1 tỷ một tháng, tôi muốn kiếm được 10 tỷ trong một năm, tôi muốn có được một chiếc siêu xe. Đó là kết quả chúng ta mong muốn.
và tỷ lệ phần trăm bỏ ra, tỷ lệ phần trăm thành công chứ. Tỷ lệ phần trăm thành công nghĩa là bạn sẽ cần muốn cái tỷ lệ thành công này càng cao càng tốt. Ví dụ là 100%, 99%, 150%, 200% chẳng hạn vậy ha. Tiếp theo, thời gian thực hiện các bạn sẽ phải cần con số này càng thấp càng thấp càng tốt. Ví dụ là chỉ cần bỏ ra 5 phút, chỉ cần bỏ ra 10 phút, chỉ cần 1 tuần, chỉ cần 1 tháng, hoặc chỉ cần 1 năm, 2 năm gì đó. Và sự cố gắng phải bỏ ra cái này sẽ càng thấp càng tốt. Ví dụ là chỉ cần đi ngủ cũng được, rồi chỉ cần cái mẹo đơn giản, chỉ cần tiếp cái trick đơn giản này, cái trick lỏ này là làm được, chẳng hạn vậy ha. Thì khi mà các bạn có kết quả mong muốn, các bạn nhân với tỷ lệ phần trăm và các bạn chia cho thời gian thực hiện nhân với sự cố gắng, và cái tử này càng lớn, cái mẫu này càng nhỏ, thì sẽ tạo ra giá trị càng lớn cho cái ý tưởng của bạn, cho cái video các bạn. Thì ở đây mình sẽ đưa cho các bạn một vài cái ví dụ thực tế để bạn hiểu rõ hơn về cách vận hành của cái phương trình giá trị này nhé. Rồi tiếp theo nè, ví dụ ở đây bạn sẽ thấy là mình sẽ có kết quả mong muốn với cái thời gian thực hiện và nguyên tắc cốt lõi nha. Đầu tiên, nguyên tắc cốt lõi ở đây là các bạn sẽ phải cần đánh trúng được 2 cái ý của phương trình giá trị này để mà cái ý tưởng, để mà cái tiêu đề của chúng ta nó tiếp cận được, nó gây tò mò được với người xem ha. Thì ví dụ đầu tiên mình sẽ đưa các bạn là cái kết quả mong muốn chia theo thời gian thực hiện. Ví dụ tôi kiếm thêm được 20 triệu mỗi tháng trong 5 giờ bằng cách này. Ở đây có nghĩa là 20 triệu mỗi tháng là kết quả mong muốn và chỉ bằng 5 giờ thôi mỗi ngày. Đó, thì đây là cái này chia cái này lớn là cái này nhỏ thì tạo ra giá trị lớn. Ok ha. Và cái thứ hai mình sẽ có là tỷ lệ thành công chia cho cái sự cố gắng phải bỏ ra là 100% video của bạn sẽ viral chỉ bằng một mẹo đơn giản này. Đó, thì ở đây cái tỷ lệ phần trăm là 100% và cái sự cố gắng là chỉ cần một cái mẹo này thôi là sẽ viral. Ok ha. Và khi mà chúng ta đập được vô 2 hoặc 3 cái yếu tố trong cái phương trình giá trị này á, thì cái ý tưởng chúng ta sẽ càng bùng nổ. Thì ở một cái ví dụ khác là kỹ năng biên tập của bạn sẽ tăng lên 150% ngay sau khi xem video này, chẳng hạn vậy. Đây là một cái video cực kỳ giá trị, tại vì mình nhân lên được 1,5 lần sau khi mình xem được video này ha. Sẽ đập vào cái người xem mà gây tò mò cho họ ha. Nhưng nếu mà các bạn đập trúng được 3 cái trong cái phương trình giá trị này, có nghĩa là 2 cái ở trên, 1 cái ở dưới, đó là tuyệt vời luôn nha. Ví dụ cái này ha, cách kiếm $1.000 trong 24 giờ chỉ bằng việc đi ngủ. Ở đây các bạn thấy nè, mình kiếm được $1.000 trong vòng 24 giờ chỉ bằng việc đi ngủ. Thì 24 giờ thì đây chính là thời gian và sự cố gắng bỏ ra đi ngủ. Thì hai giá trị rất nhỏ và cái việc mà kiếm $1.000 này rất lớn, cho nên nó tạo ra giá trị rất lớn. Rồi tương tự, nếu mà bạn để được cả 4 cái giá trị này vào trong một cái tiêu đề thì quá tuyệt vời, không còn gì phải nói. Tuy nhiên, nếu mà chúng ta cố gắng nhét quá nhiều thứ vô trong cái tiêu đề, nó sẽ làm cho cái tiêu đề chúng ta quá dài, dẫn đến là nó không hiệu quả. Ví dụ ở đây ha, mình sẽ cho các bạn xem một cái mà mình cố gắng để tất cả 4 yếu tố vào trong cái này. Cho tôi 10 phút, tôi đảm bảo bạn kiếm ngay $1.000 mà không cần làm việc. Đây, các bạn thấy, đảm bảo là 100%. Kiếm ngay $1.000 là kết quả mà mình mong muốn. Chỉ cần 10 phút là thời gian thực hiện và sự cố gắng qua là không cần làm gì hết, cũng có $1.000. Đó, thì nhưng mà cái tiêu đề này rất dài, cho nên mình sẽ khuyến khích nếu các bạn thực sự muốn làm cái chủ đề giống như vậy, các bạn chỉ cần ghi là tôi đảm bảo bạn kiếm ngay $1.000 mà không cần làm việc. Thì ở đây chúng ta sẽ có đảm bảo là 100% nè, kiếm ngay $1.000 là kết quả mong muốn. Đây, hai cái này nhân lại là cái tử, mà không cần làm việc thì là cái mẫu, là ok, là coi như cái tiêu đề chúng ta đã thành công trong việc gây tò mò, gây kích thích cho người xem ha. Là cái ý tưởng chúng ta, cái tiêu đề chúng ta, ok ha. Tuy nhiên, đây là cái lý thuyết đưa ra, các bạn còn phải đáp ứng thêm một cái gọi là nguyên tắc 5/5. Thì nguyên tắc 5/5 là gì? Bây giờ chúng ta cùng qua slide tiếp theo nha. Thì đây, nguyên tắc 5/5 thì các bạn sẽ phải đáp ứng là ý tưởng này các bạn. Thì đối với nguyên tắc 5/5, các bạn cái phần phải đáp ứng là đầu tiên, ý tưởng này có làm bạn hứng thú hay không? Có nghĩa là khi mà các bạn làm một cái ý tưởng, là một cái chủ đề, là một cái ngách nào đó mà các bạn không cảm thấy vui, không cảm thấy hứng thú, không cảm thấy có động lực khi làm, thì các bạn chỉ làm được 1 hoặc 2 video là các bạn sẽ nghỉ. Còn bản chất của YouTube là sự phát triển liên tục, continuous improvement. Cho nên nếu mà các bạn chỉ làm 1, 2 video, có thể cho nó viral đi rồi các bạn nghỉ và không làm nữa, thì các bạn sẽ không bao giờ phát triển được trên YouTube, và thậm chí là không kiếm được đồng nào từ YouTube luôn. Cho nên cái điều đầu tiên cũng là điều quan trọng nhất là các bạn bắt buộc phải hứng thú với cái chủ đề này, cái ý tưởng này ha. Rồi thứ hai là cái ý tưởng của bạn có khả thi hay không. Thì như là mình nói lúc nãy ở cái ví dụ này nè,
Thì nếu mà chúng ta đưa ra tôi kiếm thêm 20 triệu mỗi tháng trong vòng 5 giờ chỉ bằng cách này thì nghe cũng có vẻ khả thi. Nhưng mà khi bạn nói là tôi có thể bay lên mặt trăng chỉ bằng việc đi xe đạp, hoặc là chỉ bằng việc apply vô NASA là không được. Cái đó là nó bất khả thi ha. Bạn không thể bay lên mặt trăng chỉ bằng việc là xin vô NASA người ta cho mình bay lên mặt trăng, thì video đó là không ai coi hết, nó không có tính khả thi. Cho nên cái rule 5/5 này nó cũng chỉ ra lại, cho nên là cái nguyên tắc 5/5 này, cái ý thứ hai cũng là phải cái tính khả thi của ý tưởng phải có nha các bạn. Rồi tiếp theo là các bạn có cái bằng chứng nào để chứng minh được là video này sẽ có được xem hay không? Thì cái này nó đơn giản hơn là cái ý tưởng mình đã dựa trên những cái ý tưởng đã viral, đã thành công rồi, hoặc những cái ý tưởng tương tự đã viral, đã thành công rồi. Cho nên chỗ này các bạn có thể xem như là cái ý tưởng này, cái idea này, cái tiêu đề này của mình có thể tiếp cận được nhiều người xem, nhiều lượt xem. Ok ha. Rồi tiếp theo là bạn có thể đóng gói được cái ý tưởng này bằng một cái hình đại diện thu nhỏ, bắt mắt và một cái tiêu đề gây tò mò hay không. Hai cái này khó nha, tại vì để mà thiết kế được một cái hình đại diện thu nhỏ mà bắt mắt là không phải đơn giản. Đôi khi bạn sẽ bỏ quá nhiều chữ, hoặc đôi khi cái hình bạn to quá, chiếm quá nhiều diện tích, chiếm nhiều không gian, hoặc là nó không có khơi gợi cái trí tò mò, cái tiêu đề nó không có khơi gợi trí tò mò của người xem để người ta dừng lại, người ta bấm vào cái hình thu nhỏ, người ta coi video. Thì cái này cũng là một cái rất quan trọng mà bạn cần phải lưu tâm ha. Rồi cái cuối cùng ý tưởng này của bạn tiếp cận được với lượng lớn người xem hay không, hay là chỉ tiếp cận được một khoảng người xem thôi. Ví dụ đi, bạn sẽ nói một cái chủ đề về cà phê thì bạn sẽ nói là cách để trồng giống cà phê Robusta ở Tây Nguyên, thì cái lượng người xem tiếp cận sẽ là ở cái khu vực ở miền Trung Tây Nguyên thôi. Nhưng mà nếu bạn đổi chủ đề thành cách để trồng cà phê ở lãnh thổ Việt Nam, thì cái lượng người xem bây giờ sẽ là ở lãnh thổ Việt Nam, thì rõ ràng cái cùng là một chủ đề nhưng cái lượng người xem lớn hơn thì sẽ cho bạn cơ hội viral lớn hơn. Thì đây chính là cái ý nghĩa của cái việc là cái ý tưởng của bạn cần phải tiếp cận được nhiều đối tượng người xem, nhiều lượng khán giả lớn hơn. Ok ha. Rồi, thì khi mà bạn đã có được cái idea, bạn đã biết được nguyên tắc 5/5 này, các bạn sẽ bỏ vào trong cái bảng này giúp mình. Thì đây ví dụ các bạn sẽ có bao nhiêu ý tưởng không cần biết. 5-10 ý tưởng, ở đây mình ví dụ trước 5 ý tưởng này, các bạn sẽ bỏ vô là sự hứng thú nè, tính khả thi nè, rồi đạt kỳ vọng lượt xem nè, về thumbnail bắt mắt, tiêu đề gây tò mò nè, và tiếp cận lượng lớn khán giả. Thì các bạn xem ý tưởng nào mà nó match càng nhiều càng tốt. Thì lý thuyết là nếu mà nó match cả năm thì mình chọn cả năm, đúng không? Ví dụ ý tưởng số 3 này là đạt cả 5 cái, tất nhiên mình sẽ chọn ý tưởng số 3 rồi. Nhưng mà trong thực tế rất ít trường hợp nào mà nó đạt cả 5 cái này cùng một lúc. Thì ít nhất là bạn phải đạt được 4/5 chứ không thể nào đạt 3/5. Và đặc biệt là hai cái đầu tiên là phải đạt nha. Cái sự hứng thú và tính khả thi là mình ưu tiên hai cái này để làm trước ha. Chứ mà hai cái này mà không đạt, hai cái này bắt buộc phải đạt trước. Hai cái này mà không đạt là coi như ý tưởng chúng ta sẽ rất dễ fail từ dòng đầu tiên. Cho nên nếu là mình sẽ chọn ý tưởng số 3, số 4 hoặc số 5 để mình bắt đầu mình làm, bắt đầu mình triển khai ha. Cho nên ở đây số 3 chắc chắn là sẽ làm rồi. Ý tưởng số 4 hoặc số 5 nếu mà trong trường hợp chúng ta không thể nào match được cả 5 cái nguyên tắc 5/5 này. Ok ha. Ở cái bước cuối cùng này các bạn sẽ vào cái trang là thumbsup.tv để chúng ta xem trước là cái hình đại diện thu nhỏ và cái tiêu đề chúng ta sẽ như thế nào khi mà lên cái giao diện của homepage YouTube trên máy tính, giao diện của homepage YouTube trên TV, giao diện của homepage YouTube trên điện thoại ha. Tất cả các trình duyệt ứng dụng, các app, các kiểu này luôn. Thì đây các bạn sẽ nắm kéo cái hình thumbnail các bạn quăng vô đây ha. Thì mình sẽ bấm vô đây, mình sẽ chọn cái file của mình đi, ví dụ đây mình có một hình đại diện. Rồi các bạn sẽ thấy, kéo các bạn sẽ thấy xuống đây nè, đây sẽ có cái title ha, thì mình sẽ gắn cái title của mình vô là 5 dấu hiệu đi, 5 dấu hiệu cho thấy bạn sắp bùng nổ trên YouTube. Đó, ví dụ mình đặt cái title này ha, thì đây là cái homepage nè, ở cái web nè, đây, ok. Đó, thì các bạn thấy khi mình đặt như thế này thì cái tiêu đề cũng như là cái hình đại diện thu nhỏ của mình đều hiển thị đầy đủ. Còn ví dụ như mình đặt cái tiêu đề dài hơn đi, 5 dấu hiệu cho thấy kênh của bạn sắp bùng nổ cực khủng đi, thì bạn sẽ thấy nè, chỗ này là ở cái web browser nó sẽ bị mất nè, mất trên YouTube. Rồi ở đây chỉ chưa cực là hết rồi, đó, trên là hết rồi, trên là hết nè. Đó, thì lúc này cái title của mình đang quá dài, mình phải tìm cách mình rút ngắn lại ha. Thì đây chính là cái cách mà mình thường hay dùng để mình review cái thumbnail cũng là cái title của mình trước khi mình publish lên YouTube, để đảm bảo là
cái video của mình nó có một cái hình thức ok nhất để mà tiếp cận được đối tượng người xem. Rồi cái thứ hai bạn phải cần chú ý ha, khi bạn làm cái thumbnail nè, bạn đừng nên để cái mặt của bạn hoặc bất kỳ cái tiêu đề, cái text nào, cái văn bản nào ở bên góc phải màn hình. Tại vì các bạn sẽ thấy nè, ở cái góc phải màn hình nó sẽ hiển thị cái thời gian, ví dụ ở đây video của mình là 14 phút 56 giây, ví dụ vậy đi, thì nó sẽ che đi những cái ở bên đây khi mà các bạn để trên tivi hoặc điện thoại ha. Đây nè, các bạn sẽ thấy nè, nó sẽ che hết nè, nó sẽ che. Nếu mà để cái mặt mình đây đôi khi nó sẽ che cái mặt mình luôn, cho nên các bạn lưu ý là thường mình hay để về bên trái chứ mình không để về bên phải. Và khi các bạn coi trên cái xem trước này, cái trình xem trước của cái trang thumbsup.tv này, các bạn mới biết thôi, chứ đôi khi chúng ta đâu cái nào mà post lên xong chúng ta xóa post lại, rất là không tốt cho kênh YouTube ha. Ok. Rồi, thì đó là toàn bộ những chia sẻ cũng như những cách làm mà mình đang áp dụng cho video trên kênh YouTube của mình để dễ dàng lên xu hướng, dễ viral hơn. Hy vọng những chia sẻ, những cách làm này có thể giúp các bạn sớm đạt được 1.000 lượt đăng ký và 4.000 giờ xem để sớm bật kiếm tiền trên kênh YouTube nhé. Và nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên để lại một like, một share cũng như subscribe channel của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.